Chúng ta thường không quan tâm đến một dàn kỷ cương, thật quan trọng là không được hành xử thiếu đạo đức với chính mình. Chúng ta chẳng những không làm hại kẻ khác mà cũng không được làm phép hại cả chính mình. Chúng ta sẽ không sao mang lại sự tốt lành cho kẻ khác được nếu chính chúng ta lại căm ghét chính mình. Phải hiểu rằng tất cả chúng ta đều mang khát vọng thật sâu xa tìm được hạnh phúc. Khát vọng ấy thật chính đáng. Ý thức được điều này và tạo ra các điều kiện giúp mình được sung sướng, thì nhờ đó mình mới có thể triển khai thêm cảm tính hạnh phúc đó để phát lộ ra với tất cả mọi người. Vì thế, mỗi khi xướng lên những lời ước nguyện của người Bồ Tát giúp đỡ tất cả chúng sinh được giác ngộ, thì trước hết mình cũng phải ước nguyện thực hiện được điều ấy cho chính mình. Đôi khi cũng xảy ra trường hợp mình gây ra tai hại cho kẻ khác mà chính mình lại không hề hay biết. Trong trường hợp này, tác động của nghiệp sẽ không giống như tác động gây ra bởi các hành động tiêu cực mang tính cách cố ý. Động cơ thúc đẩy mình hành động mới là yếu tố quan trọng quyết định hậu quả mang lại từ các hành động và tư duy của mình. Động cơ thúc đẩy hành động đôi khi tạo ra các tác động ảnh hưởng đến hậu quả của nghiệp, quan trọng hơn cả chính hành động gây ra. Lấy thí dụ như trong trường hợp khi mình có ý định làm hại một người nào đó, nhưng bề ngoài và ngay trong lúc ấy thì mình vẫn giữ im lặng, không hé lộ một lời cọc cằn hay làm tổn thương nào cả. Điều đó không có nghĩa là mình không phát lộ bên trong thân tâm mình một sự hung hãn đối với người ấy. Trên thực tế thì mình đang phát lộ một sự mong muốn làm hại. Thế nhưng trên phương diện hành động thì lại giữ một thái độ đạo đức giả. Do đó, có một sự mâu thuẫn giữa tư duy và hành động của mình. Theo quan điểm Phật giáo, trên phương diện đạo đức và nghiệp thì chính là động cơ thúc đẩy và điều khiển các tư duy của mình mới là điều thật sự quan trọng. Đức Phật từng dạy rằng, chúng ta là những gì mà chúng ta suy nghĩ. Chúng ta tạo ra thế giới bằng tư duy của chính mình. Cùng cách hành xử và sự giữ gìn đạo đức đúng đắn sẽ ảnh hưởng một cách tích cực đến toàn thế giới. Điều đó cho thấy rằng mọi sự vật không nhất thiết chỉ là ảo giác hay là các phóng tưởng tâm thần. Phương cách mà chúng ta cảm nhận về thế giới là một sự phóng tưởng, một sự tạo tác tâm thần mang tính cách cá biệt đối với mọi người. Bằng chứng là sự đánh giá giữa hai người đó đối với cùng một vật thể có thể là sẽ khác nhau. Một người thì cho là đẹp, người kia lại cho là xấu. Kinh sát giảng bằng phương cách mà chúng ta cảm nhận về thế giới là kết quả phát sinh từ tổng thể của nghiệp mà chúng ta đã tạo ra từ vô lượng kiếp. Chúng ta có thể bảo rằng thế giới mà mình trông thấy qua vị thế con người là một phản ảnh phát sinh từ những kinh nghiệm cảm nhận mang tính cách tạo nghiệp đã được ghi nhận bởi dòng tri thức của mình xuyên qua vô lượng kiếp. Phải luôn tin tưởng nơi con người. Thật vậy, con người trong thâm tâm rất tốt và tràn ngập ánh từ bi. Chẳng qua là vì mỗi con người đều hàm chứa tiềm năng trở thành một vị Phật. Tuy nhiên, không phải vì thế mà mình không cần phải sáng suốt để nhận thấy các xúc cảm hung hãn có thể ẩn chứa nơi mỗi con người khích động họ hành động. Sự hiểu biết, kinh nghiệm, sự quan sát cũng như các ngành y khoa, tất cả đều công nhận là một tâm thức lắng dịu phi bạo lực sẽ mang lại một cuộc sống an bình và hài hòa. Độc ác, hận thù, các ám ảnh trong tâm thần có thể đưa đến các tác động ảnh hưởng đến thân xác và tình trạng sức khỏe bình thường. Trái lại, một phong cách thanh thản và thư giãn sẽ gây ra các động tác tích cực làm thuyên giảm tình trạng ốm đau. Niềm hạnh phúc cũng như những nỗi khổ đau của chúng ta và của tất cả chúng sinh đều liên hệ với nhau thật chặt chẽ. Ý thức được sự liên hệ đó sẽ giúp mình phát huy được tình thương yêu, sự cởi mở và ân cần đối với kẻ khác. Tất cả chúng ta đều có thể tạo cho mình những kinh nghiệm cảm nhận ấy và chẳng cần nhờ đến các giáo điều do các triết thuyết hay các truyền thống tôn giáo quảng bá. Mỗi khi cảm thấy một sự thèm khát hay bấn loạn hiện ra trong tâm thức thì chúng ta phải theo dõi ngay các tư duy và xúc cảm tiêu cực có thể xảy ra hầu giúp mình không rơi vào sự kìm tọa của chúng. Ý thức được sự hiển hiện của chúng sẽ giúp mình tránh được các hành động mang lại hậu quả của nghiệp tiêu cực.
Chẳng hạn như nếu một người nào đó giục mạ mình và ngay tức khắc mình phản ứng lại bằng sự giận dữ, thì sự kiện đó cho thấy là mình đã bị điều khiển bởi sự giận dữ do chính mình tạo ra và không kịp suy nghĩ chín chắn hơn, hầu có thể tìm được một giải pháp tốt đẹp và thích nghi đối với sự việc đã xảy ra. Trường hợp đó cho thấy là chúng ta không chủ động được các hành động của mình. Giữ gìn kỷ cương đối với chính mình không có nghĩa là tự nhủ tôi không làm được việc này hay việc nọ vì đấy là các điều cấm kỵ, mà đúng hơn là phải nghĩ đến các hậu quả ngắn hạn và lâu dài phát sinh từ cung cách suy nghĩ và các hành động của mình, hầu giúp mình ý thức được rằng một số hành động nào đó có thể gây ra khổ đau cho mình và cho kẻ khác. Cách giữ gìn kỷ cương căn cứ trên cách lý luận và phân tích ấy dễ áp dụng hơn so với những kỷ cương dựa vào sự sợ hãi, chẳng hạn như sợ một người công an. Đạo đức giữ một vai trò ngày càng quan trọng hơn trong các xã hội tân tiến ngày nay. Thời buổi ngày nay không còn như trước nữa. Các cơ quan truyền thông cũng như dư luận quần chúng luôn tìm cách xét đoán tác phong đạo đức của các nhà lãnh đạo, các chính trị gia, các bác sĩ, khoa học gia cũng như các quan tòa và cả những người khác nữa. Nếu họ không biết tôn trọng đạo đức thì quần chúng và các cơ quan truyền thông sẽ phê phán và tố cáo họ thật quyết liệt. Các cách phản ứng đó buộc những người tham gia chính quyền phải hành động ngay thẳng hơn và bớt đạo đức giả hơn. Vai trò của các cơ quan truyền thông rất quan trọng trong các xã hội dân chủ của chúng ta ngày nay, và sống trong các xã hội đó, chúng ta được thừa hưởng sự tự do. Các cơ quan truyền thông luôn cố gắng quảng bá các giá trị nhân bản và tôn kính tính cách khách quan. Tôi thường ví vai trò của các cơ quan truyền thông với cái vò của một con voi, tức là phải thò mũi đánh hơi khắp mọi nơi, hầu có thể tố giác những cảnh bất công và các sự bế tắc trong xã hội. Tuy nhiên, ngoài việc tố cáo ra, cũng không được quên là trước hết phải nhắc đến những gì tích cực trong thế giới này. Thông thường, mỗi khi có một thảm họa xảy ra và biến thành một tin tức mang tính cách thời sự, thì người ta thường có khuynh hướng nói đến quá nhiều các thảm trạng và các chuyện bi thương tràn ngập các phương tiện truyền thông. Trong khi đó, những gì tích cực mang lại những nghĩa cử, lòng vị tha cũng như các công trình vô cùng ích lợi đang xảy ra hàng ngày nhan nhãn khắp nơi trên thế giới thì chẳng có mấy ai quan tâm đến. Thật là một điều đáng tiếc, bởi vì những hành động tích cực ấy có thể làm gương cho nhiều người khác noi theo. Nếu chỉ nói đến những khía cạnh tiêu cực của bản chất con người thì đến một lúc nào đó cũng có thể không còn ai tin vào bản chất tốt của con người nữa. Ngũ giác góp phần tạo ra các xúc cảm của con người. Vì thế, âm thanh hội họa, nghệ thuật mang tính cách thiêng liêng nói chung có thể tạo ra các tác động ảnh hưởng đến các thể dạng xúc cảm của chúng ta, và do đó cũng có thể giúp chúng ta chuyển hóa các cảm xúc tiêu cực nhằm biến chúng trở thành tích cực hơn. Đặc biệt nhất là đối với âm nhạc, bởi vì âm nhạc hàm chứa một phẩm năng mở ra cho chúng ta các cấp bậc thật sâu kín trong con người của mình. Một cách tổng quát thật hết sức quan trọng là phải tránh không làm hại kẻ khác bằng bất cứ một hình thức bạo lực nào. Tuy nhiên, trong một số trường hợp đặc biệt nào đó, một tai hại nhỏ cũng có thể giúp tránh khỏi những tai hại to lớn hơn. Do đó, không nhất thiết bắt buộc lúc nào cũng phải áp dụng một cách máy móc các quy luật tổng quát, mà phải luôn xét đoán một cách thật cụ thể tùy theo từng cảnh huống xảy ra với mình. Tóm lại là tùy theo từng trường hợp cần phải cân nhắc giữa an vui và khổ đau với mục đích tạo ra khổ đau ít nhất. Mọi sự đều tùy thuộc vào động cơ thúc đẩy, kể cả đối với khoa học. Chẳng hạn như trường hợp nếu sử dụng các khám phá về di truyền học để chữa trị bệnh tật thì đấy là một việc đáng khuyến khích. Thế nhưng nếu sử dụng các tiến bộ trong ngành khoa học này để làm hại kẻ khác thì đấy là một hành vi bạo lực. Mỗi khi phải đề cập đến các vấn đề tâm linh thì không nhất thiết là tôi phải nói đến các vấn đề liên quan đến tôn giáo. Không nên chỉ biết chờ đợi các đối tượng bên ngoài mang lại cho mình an vui và hạnh phúc, mà nên quan tâm đến các phương cách vận hành của tâm thức mình nhằm biến cải nó. Đối với tôi, vấn đề tâm linh ích thực chính là cách phải biết suy nghĩ và hành động với tấm lòng vị tha. Một cuộc cách mạng tâm linh không phát sinh từ các điều kiện hay các tiến bộ bên ngoài, chẳng hạn như các máy vi tính hay các cách biến đổi và sửa trị bộ não,
mà đúng hơn là nhờ vào những gì làm mình thuộc bên trong nội tâm mình. Đấy là lòng mong muốn thật sâu xa được tự biến cải, hầu giúp mình trở nên một con người cao cả hơn. Đấy là những điều mà chúng ta phải luyện tập, và cũng chỉ có cách ấy mới giúp cho một cuộc cách mạng tâm linh có thể xảy ra được. Các xúc cảm tiêu cực hiện ra bên trong tâm thức, tạo ra các tác động ảnh hưởng đến tâm thức và chi phối nó. Và do đó đã khiến cho con người trở thành nô lệ cho những gì tạo ra chính mình. Hầu hết các cảm xúc ấy phát sinh và tan biến một cách đột ngột, tương tự như lúc chúng sinh ra. Điều này không có nghĩa là chúng ta không cần phải e sợ sức mạnh của chúng. Sức mạnh đó thật khủng khiếp vì nó có thể tàn phá chính mình và của kẻ khác. Dù rằng Phật giáo có đưa ra nhiều phương pháp ngăn chặn và chuyển hóa các xúc cảm ấy ngay từ khi chúng mới bắt đầu hiện. Thế nhưng tốt hơn hết là chúng ta cũng nên chú ý đến những gì xảy ra trong nội tâm mình. Sự chú tâm ấy chỉ có thể mang lại hiệu quả khi nào chúng ta nắm vững được các lý do thúc đẩy mình. Đấy là tất cả sự khác biệt giữa một phép tu tập tự mình chọn lựa nhằm giúp mình thăng tiến theo con đường hướng mà mình mong muốn, và một phép tu tập mang tính cách áp đặt khiến hầu hết mọi người vào một lúc nào đó sẽ trở nên bất mãn và chống lại. Chủ động được tâm thức mình có nghĩa là biết phân biệt các nguyên nhân nào đã thúc đẩy mình trên con đường tu tập ấy, hầu giúp mình làm gia tăng nhiều hơn nữa sự tự tin và lòng quyết tâm của mình. Làm cho nghiệp, tức là các tác động của quy luật, nguyên nhân và hậu quả chi phối các chi chu kỳ hiện hữu phải chấm dứt, có nghĩa là xóa bỏ vô minh căn bản, điều khiển toàn bộ các kiếp sống của mình. Vô minh làm phát sinh ra mọi thứ xúc cảm, nhất là các sự thèm khát, hận thù, ganh ghét, ham muốn, cũng như tất cả những thứ xúc cảm mang tính cách tiêu cực khác. Các thứ xúc cảm này sẽ còn tiếp tục chi phối tâm thức chúng ta và biến nó trở thành nô lệ cho đến khi nào chúng ta chưa đạt được sự giác ngộ và loại bỏ được mọi thứ khổ đau. Điều này đáng cho chúng ta phải suy nghĩ, hầu giúp mình tìm cách thoát ra khỏi các thứ xúc cảm tạo ra bởi tình trạng vô minh đó. Việc tu hành đích thực không phải là ở những nơi thờ phượng, mà là ở bên ngoài các nơi ấy, ở ngay giữa thế giới này, nơi mà chúng ta phải đối đầu với những cảnh huống của sự sống đích thực và chung đụng với những con người có thể gây ra mọi sự hận thù, thương yêu và thèm khát. Tu tập theo một tôn giáo nào cũng thế, không phải giản dị chỉ có việc khẩn cầu, mà đúng hơn là phải phát huy các xúc cảm tích cực như tình nhân ái, lòng từ bi, lòng tốt, sự rộng lượng, biết ý thức trách nhiệm, khiến dân không chờ đợi một sự hồi đáp nào và cũng không cần suy nghĩ ai là thù hay bạn. Nếu muốn vượt lên trên các xúc cảm tiêu cực thì nhất thiết chúng ta phải sử dụng đến thí thông minh của mình, hầu phát huy sự hiểu biết, giúp mình gia tăng thêm sức mạnh cho các xúc cảm tích cực, chẳng hạn như lòng từ bi, sự tin tưởng, tình thương và lòng nhân ái. Phát huy trí tuệ và sự hiểu biết song song với các xúc cảm tích cực là cách duy nhất giúp chúng ta không những vượt lên trên các xúc cảm tiêu cực mà còn loại bỏ được chúng. Khổ đau trong tâm thần có thể bộc phát mãnh liệt hơn khổ đau trên thể xác. Một người dù đang ốm đau hoặc sống trong cảnh cơ hàng hay phải đối phó với mọi thứ khó khăn, nhưng nếu biết giữ cho tâm thức lắng dịu và thanh thản thì vẫn có thể cảm thấy hạnh phúc. Tệ lắm thì hoàn cảnh cũng không tạo ra sự buồn phiền cho người ấy, hoặc chỉ gây ảnh hưởng tối thiểu mà thôi. Trái lại, một người sống trong một bối cảnh hài hòa, thế nhưng nếu tâm thức thường xuyên bị các xúc cảm xung đột khuấy động thì sẽ không sao có thể đạt được những gì trên đây. Điều quan trọng hơn hết là nếu muốn tìm thấy một cuộc sống hạnh phúc thì phải tạo ra sự an bình trong tâm thức mình. Hận thù, bám víu và ganh ghét sẽ làm cho tâm thức mất thăng bằng và khiến nó không còn giữ được sự bình thản trong các mối giao tiếp với người khác. Giữ một thái độ bình thản không có nghĩa là vô tình hay không cảm thấy liên hệ với các nỗi khổ đau của tất cả chúng sinh. Trái lại, chọn thái độ ấy có nghĩa là phải đối xử với tất cả mọi người một cách bình đẳng, không thiên vị, cũng không ghét bỏ luôn, với lòng từ bi và tình thương yêu, và nhất là phải giúp tất cả chúng sanh đạt được giác ngộ với tất cả nghị lực của mình, không phân biệt bất cứ chúng sinh nào. Chúng ta thường hay chờ đợi người mà mình giúp đỡ bày tỏ sự biết ơn của họ bằng cách này hay cách khác.
Nếu người này không bày tỏ gì cả, thì chúng ta cũng có thể cảm thấy bùng lên trong tâm thức mình một sự tức giận hay oán hờn nào đó, hoặc cũng có thể nghĩ đến việc gây ra tai hại cho người ấy. Nếu chúng ta hằng tập luyện tâm thức và biết quán xét những gì xảy ra trong nội tâm mình, thì chúng ta có thể chặn đứng được quá trình đang xảy ra và loại bỏ được các xúc cảm bắn loạn, thúc đẩy chúng ta thực thi những hành động bạo lực. Ngoài ra, cũng còn có một giải pháp khác tương đối dễ thực hiện hơn. Đấy là cách xem mình và người đang phải đối phó như là một người thầy đếm ra tập cho mình phát huy sự nhẫn nhục và lòng từ bi. Hãy nghĩ ngay đến phương pháp này mỗi khi phải đối phó với các cảnh muốn tương tự. Sau khi đã thực hiện được bước đầu thì quý vị sẽ cảm thấy chuyện ấy ngày càng trở nên dễ dàng hơn với mình, và nhờ đó quý vị sẽ tạo được sự an bình trong tâm thức mình. Có nhiều phương cách luyện tập về sự kiên nhẫn. Thấu triệt được quy luật về nghiệp là một trong những phương cách đó. Vì thế, khi nào gặp phải khó khăn trong công việc làm hoặc đối phó với một vấn đề nào đó, thì quý vị hãy nghĩ ngay đến sự kiện chính mình phải chịu trách nhiệm về những thứ khổ đau mà mình đang gánh vác. Bởi vì chính mình đã tạo ra nguyên nhân mang lại những thứ khổ đau ấy cho mình. Thật vậy, dù rằng điều ấy cũng chẳng giải quyết được gì, thế nhưng cũng có thể giúp quý vị nhìn vào cảnh huống này xảy ra bớt căng thẳng hơn và biết dừng lại để quan sát cẩn thận hơn, và ý thức được là mình phải tìm mọi cách để không gây ra thêm các nghiệp mới khác bằng các tư duy kém tốt lành mà mình đang có. Vững tin nơi mình và các phạm tính của mình không có nghĩa là một sự kiêu ngạo. Thật hết sức quan trọng là phải tự tin nơi mình, nơi tài năng và các phẩm tính cá biệt của mình. Đấy là cách phát động lòng vững tin nơi sự hiền hữu của mình. Thật vậy, dựa vào cơ sở đó, các phẩm năng của mình mới có thể tạo ra sự tốt lành và thân thiện, cũng như lòng từ bi và tình nhân ái. Đức tin và sự tin tưởng thật hết sức cần thiết để phát huy các Phật phẩm tính con người. Đấy là những mảnh đất màu mỡ giúp cho những hạt giống nảy mầm, tạo ra các xúc cảm tích cực. Những người trưởng thành, dù có phải là cha mẹ của những đứa trẻ mà mình đang phải chăm sóc hay không, cũng đều có bổn phận phải nhất mực thương yêu chúng. Thật vậy, giáo dục nào có phải chỉ là phát triển trí óc, mà còn phải làm nảy nở sự bén nhạy của tâm thức và con tim, cũng như các phẩm tính khác của con người, chẳng hạn như lòng từ bi, sự ân cần, tị nhân ái và ý thức trách nhiệm. Hơn nữa, đối với việc giáo dục các trẻ thơ thì còn phải giảng dạy cho chúng hiểu được rằng tất cả chúng ta đều liên hệ với nhau trên toàn thế giới này. Đấy là cách giúp chúng biết ý thức sâu xa hơn về hậu quả mang lại từ sự suy nghĩ và các hành động của chúng. Sau hết, còn một điều thật quan trọng nữa là người lớn phải làm gương cho những đứa trẻ mà mình phải hướng dẫn và dạy dỗ. Bởi vì làm gương là cách giảng dạy tốt nhất về những gì mà mình muốn truyền đạt lại sau này. Quả chỉ là ảo tưởng khi nghĩ rằng mình có thể biến cải kẻ khác mà không cần phải biến cải chính mình trước. Sự tiến triển hòa bình trên thế giới phải khởi sự bằng cách làm giảm bớt các xung đột, đưa đến tình trạng xáo trộn giữa một số quốc gia nhằm làm cho chiến tranh phải chấm dứt. Đối với việc làm giảm bớt sự bất công trong xã hội, hầu kiến tạo một thế giới tốt đẹp hơn, thì phải bắt đầu trước nhất bằng cách biến cải chính cá nhân, con người của mình. Đấy là cách tạo ra ảnh hưởng trực tiếp, tác động đến môi trường chung quanh mình, gồm những người thân thuộc và gia đình mình. Một khi đã tạo được bầu không khí tử bi và ân cần, thấm đồm tình nhân ái và những niềm hân hoan trong chu vi nhỏ hẹp đó, khi ấy mới có thể nghĩ đến việc mở rộng tầm tác động của các ảnh hưởng ấy vào các môi trường to rộng hơn, gồm bạn hữu, láng giềng, và tiếp tục nhân lên ngày càng đông đảo hơn. Người Tây Phương thường gọi đó là hiệu ứng của tuyết lân. Khi nào đã biến cải được tâm thức mình thì chúng ta mới bắt đầu biết quan tâm đến kẻ khác nhiều hơn. Đấy chẳng qua là nhờ vào sức mạnh của lòng vị tha đã được nảy nở trong nội tâm mình. Dựa vào tình thương yêu đó, chúng ta sẽ có thể tạo ra các ảnh hưởng tác động đến toàn thế giới và góp phần mình vào việc xây dựng hòa bình giữa con người và các quốc gia. Đấy là một điều vô cùng hệ trọng. Trong cuộc sống thường nhật, nếu giữ cho tâm thức chúng ta càng thăng bằng, an bình và tội nguyện, thì chúng ta sẽ càng cảm nhận được nhiều hạnh phúc hơn. Một tâm thức càng tỏ ra bất trị,
không được luyện tập và tiêu cực càng gây ra cho mình nhiều khổ đau trên phương diện tâm thần cũng như thể xác. Vì thế thật hết sức rõ ràng là một tâm thức kỷ cương và toại nguyện chính là cội nguồn mang lại hạnh phúc. Khi nào chúng ta khám phá ra được thể dạng tâm thức kỷ cương và thanh thản ấy và làm cho nó thăng tiến đến một mức độ nào đó thì nó sẽ được gọi là sự thật trên con đường đưa đến sự đình chỉ. Các ảo giác sẽ bị loại trừ ra khỏi tâm thức. Và sở dĩ các ảo giác ấy đã phát sinh là vì một sự nhầm lẫn từ nguyên thủy đã khiến mình nắm bắt các sự vật và biến cố và xem chúng là lẽ thật. Giáo huấn Phật giáo dạy cho chúng ta biết rằng trên dòng tiếp nối liên tục của các kiếp sống mình, tất cả chúng sanh vào một lúc nào đó đều đã từng là cha hay mẹ mình. Tin vào sự kiện ấy sẽ làm giảm bớt ngay tức khắc các sự xung đột có thể xảy ra giữa hai con người với nhau và đồng thời cũng gợi lên một tầm nhìn khác hơn đối với những người mà mình vẫn thường gọi là kẻ thù. Phải hiểu rằng tất cả những cảm nhận tiêu cực đều là hậu quả từ nghiệp trong quá khứ đã làm biến dạng cách nhìn của mình đối với một người mà mình nghĩ rằng đấy là một kẻ thù. Thế nhưng kẻ thù ấy cũng chỉ là các biểu hiện bên ngoài phát sinh từ các nhân tố do chính mình góp phần tạo dựng ra, và đấy chính là những gì đã làm biến đổi sự cảm nhận của chính mình. Thật hết sức quan trọng là phải ý thức được điều ấy, hầu giúp mình không tạo ra các cảm xúc tiêu cực đối với những người khác hay đối với các nhân tố bên ngoài. Và các nhân tố này thật ra cũng chẳng mang lại một trách nhiệm nào đối với những gì xảy ra với mình, bởi vì tất cả là do nghiệp của mình mà ra. Thật hết sức quan trọng là chúng ta phải sống hòa mình với thế giới, hầu có thể mang lại lợi ích cho kẻ khác. Nếu muốn thực hiện được điều ấy thì phải hòa nhập với hiện thực và thời đại mà mình đang sống. Mang trọng trách của người tu hành, tôi có bổn phận phải cố gắng không ngừng trong việc đặt tín ngưỡng của tôi vào tầm tai của tất cả mọi người. Và phải làm thế nào để tín ngưỡng ấy có thể được áp dụng một cách dễ dàng trong thế giới tân tiến ngày nay. Tại các nước dân chủ, nơi mà nhân quyền được tôn trọng, thì quyền được làm một con thú lại bị trà đạp một cách quái đáng. Theo nguyên lý tương liêng, giữa mọi chúng sinh và hiện tượng, tất cả chúng ta đều liên đới với nhau. Chúng ta thường dễ quên và không hề quán xét về hậu quả phát sinh từ cung cách hành xử tiêu cực sẽ gây ra những ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của mình. Trong ngắn hạn cũng như về lâu dài, sự khai thác quá đáng súc vật và thiên nhiên sẽ gây ra trong tương lai những tác động vô cùng nguy hại, nhất là đối với thực phẩm và tình trạng sức khỏe nói chung. Nếu chịu khó suy nghĩ thêm một chút thì tất cả chúng ta phải hiểu rằng thật hết sức cần thiết là phải tổ chức các hệ thống xã hội như thế nào để có thể bảo vệ môi trường và súc vật. Hầu hết các nguyên lý tôn giáo đều phát sinh từ cách quan sát thái độ và các xúc cảm của con người. Các nguyên lý ấy nhằm vào mục đích làm gia tăng thêm các phạm tích tích cực của con người, chẳng hạn như lòng từ bi, tình nhân ái và sự tương trợ lẫn nhau. Giáo huấn và sự tuân tập giúp cho người Phật giáo đạt được niết bàn, tức là sự giải thoát khỏi mọi khổ đau. Ước vọng đạt được mục đích tối thượng ấy không có nghĩa là lơ là, không quan tâm đến hoàn cảnh sống của mình. Tạo được các điều kiện sinh sống thuận lợi cũng là cách giúp chúng ta trợ giúp các chúng sanh khác được dễ dàng hơn. Chẳng hạn như trường hợp không có tiền thì không sao sống được. Điều đó quả thật hết sức chính đáng. Thế nhưng phải đặt đồng tiền đúng vào vị trí của nó, chớ không nên xem nó là một vị trời toàn năng. Quả thật là một điều hoàn toàn sai. Nếu ta nghĩ rằng đồng tiền có thể làm thỏa mãn được các nhu cầu chủ yếu và căn bản của mình, điều ưu tiên hơn hết là phải đạt được một tâm thức lành mạnh, vận hành theo chiều hướng tích cực, hầu mang lại sự an bình cho con tim của mình. Tất cả các thứ khác đều là phụ thuộc. Quyền năng duy nhất và đích thực mà chúng ta có thể được là phục vụ kẻ khác. Theo tôi, quyền năng ấy mới đúng thật là một thứ quyền năng chính đáng. Tất cả các hình thức quyền năng khác, nhất là quyền lực dựa vào sức mạnh của đồng tiền, luôn đòi hỏi phải thật cẩn trọng và ý thức. Thế nhưng tiếc thay, những người nắm giữ các quyền lực ấy lại thường quên mất điều này. Họ phải quan tâm nhiều hơn nữa, hầu có thể cân nhắc kỹ lưỡng hơn để tìm hiểu xem các động cơ nào đã thúc đẩy mình hành động.
Đối với những người làm chính trị cũng thế, dân chủ được xây dựng trên nguyên tắc nhân quyền, tức hành pháp, tập pháp và tư pháp phải đối lập với nhau. Sự tác biệt đó là một cách bảo vệ chống lại những kẻ say mê quyền lực một cách điên rồ. Trên phương diện con người, tôi không hề phân biệt giữa một vị lãnh đạo quốc gia và một công dân khiêm tốn. Tất cả chúng ta đều là anh chị em với nhau. Chúng ta đều có những nhu cầu căn bản như nhau. Việc tu sửa tâm linh thật cần thiết cho tất cả mọi người. Tuy nói thế, nhưng tôi không nghĩ rằng việc tu sửa sẽ mang lại nhiều lợi ích hơn đối với những người nắm giữ trọng trách quốc gia so với những người dọ dẫm bước theo một con đường và sống bên ngoài thế tục. Một vị lãnh đạo chính phủ, một chính trị gia hay một chủ nhân xí nghiệp là những nhân vật quan trọng trong xã hội. Các hành động mang tính cách tích cực hay tiêu cực của họ sẽ gây ra nhiều tác động hơn đối với đời sống của một số lớn con người. Nếu muốn tạo ra tính cách tích cực và các động cơ thúc đẩy chính đáng, thì họ phải biết tu sửa tâm linh, hầu giúp mình không phạm vào những hành động gây ra sai trái cho kẻ khác trên một bệnh viện thập rộng lớn. Quả hết sức khẩn cấp là những người lãnh đạo phải biết phát huy thái độ, thương người và phải biết ý thức trách nhiệm của mình. Thế giới rất cần đến những điều ấy để kiến tạo hòa bình. Cách đây vài mươi năm, chẳng có ai quan tâm đến vấn đề môi sinh. Các nhà lãnh đạo và cả quần chúng đều sai lầm khi nghĩ rằng tài nguyên trên địa cầu sẽ bất tần. Ngày nay, hầu hết các đảng phái chính trị đều nói đến môi sinh. Sự chuyển hướng này sở dĩ đã xảy ra là nhờ vào các kinh nghiệm thực tế. Dù rằng hiện nay tất cả các chính quyền lãnh đạo chưa hoàn toàn tích cực trong việc bảo toàn tài nguyên thiên nhiên cũng như việc ngăn ngừa các hiệu ứng nhà kính và tệ nạn phá rừng gia tăng. Thế nhưng rồi đây, tất cả cũng sẽ phải dần dần bước theo con đường đã được vạch ra. Niềm hy vọng đó đã mang lại cho tôi thật nhiều can đảm, giúp tôi hành động nhằm kiến tạo một tương lai tốt đẹp hơn. Các chúng sinh giác ngộ là tấm gương cho tất cả những người tu tập noi theo. Các chúng sinh ấy khuyến khích chúng ta cần phải nỗ lực nhiều hơn nữa để có thể trở thành như họ, hầu giúp mình phát huy được trí tuệ và lòng từ bi như họ. Trí thông minh chỉ có thể giúp thực hiện được mục đích ấy khi nào nó không còn bị điều khiển bởi các thứ xúc cảm tiêu cực và độc hại là nguồn gốc của khổ đau. Vì thế, trí thông minh khi được thúc đẩy bởi một hành động tốt đẹp sẽ là một trợ lực quý báu vô ngần. Tình mẫu tử buộc chặt giữa người mẹ và con mình không hề phát sinh từ một sự bám víu mang tính cách đam mê nào cả. Người mẹ không bao giờ chờ đợi bất cứ gì nơi đứa hài nhi trong vòng tay mình, mà chỉ cảm thấy mình phải có bổn phận đối với nó và luôn mong rằng sẽ tạo được niềm vui và mang lại sự an lành cho con mình dù trong bất cứ hoàn cảnh nào. Tình thương yêu đó nếu không bị biến dạng, nó sẽ rất gần với từ bi đích thực. Thật vậy, trong sâu thẳm của lòng từ bi không có một chút bóng dáng nào của sự bám víu. Chính vì thế mà lòng từ bi đích thực phải được phát lộ không phân biệt giữa bạn hữu và kẻ thù. Khi nào đã đạt được cấp bậc tu tập ấy thì quý vị cũng sẽ không còn phân biệt giữa các chúng sinh với nhau. Quý vị cầu mong cho tất cả đều được an vui. Quý vị chăm lo cho tất cả mọi người vô điều kiện và không phân biệt một ai, kể cả đối với một người đang đứng trước mặt mình và đang tìm cách ám hại mình. Điều đó không làm cho quý vị xao xuyến, bởi vì quý vị đã tìm thấy được sự bình yên bên trong tâm thức mình. Tuy nhiên, điều đó cũng không cấm cản quý vị phải thận trọng và tìm các biện pháp ngăn ngừa cần thiết. Thế nhưng không được phát lộ một sự hận thù, giận dữ hay báo hờn nào.